Cô bà Maria được Chúa mời về. Chúng ta sẽ dâng lời tạ ơn Chúa vì Chúa đã ban cho bà được 88 năm tiên như thế. Chúng tôi cũng chia buồn cùng với tăng quyến và cầu nguyện cho bà trong suốt một cuộc đời của bà trước mặt Chúa. Chắc chắn là chúng ta sẽ thương xót, xin Chúa thứ tha mọi lỗi lầm cho bà và sẽ đưa bà về nhận phúc cùng nhà Thánh Chúa. Bà về nước trời và cầu bầu cho gia đình và cùng tăng quyến cùng với giáo khu Gio An chúng tôi sống được tốt đẹp hơn. Giờ đây giáo khu Gio An có ngang đèn và một thánh lễ đi xe cầu cho bà. Xin dạy hiếu hợp của giáo khu Gio An dân đến Thiên Chúa lời kinh tiếng hát, dân đến Thiên Chúa xin Chúa thứ tha mọi lỗi lầm cho bà Maria sống hạnh phúc. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh Thần người thương thân yêu hồn con ban xuống cho con hồng ân chan chứa trao dồi cho đáng ngôi thánh đường. Nguyện xin Chúa ngôi ba đoái nghe lời con tiên ta tình thương mẹ nỡ hu con ngày đêm nguồn ân xa con tràn lan ơn điên. Lạy Chúa con, Chúa là đấng chọn tốt chọn lành vô cùng. Chúa đã dựng nên con và cho con Chúa ra đời, chịu nạn chịu chết vì con mà con đã cả lòng phản nghịch lối nghĩa cùng Chúa. Vì con lo buồn đau đớn cùng chê hết mọi tội con trên hết mọi sự, con trong lòng chưa cái và nhớ ơn Chúa thì con sẽ ngăn xa vì tội cùng làm việc đền tội cho xứng. Amen. Xin cộng đồng một thích trang 68 đi lễ cuối cùng. Lạy Chúa, cho đời con đã dâng cho Ngài, cho đời con luôn theo chân Ngài. Con muốn Chúa ở đâu để cho con ở đó, để chọn đời con dâng làm hy tế, để chọn niềm vui trong Chúa muôn đời. Xa chưa cam dỗ nhưng cứu chúng con cho khỏi
sự giữ. Amen. Xin mừng Maria đầy ơn phúc Đức Chúa Trời ở cùng bà. Bà to phúc là ơn mọi người nữ và Giêsu con lòng bà cùng phúc là. Thánh Maria Đức Mẹ Chúa Trời cầu cho chúng con là kẻ có tội khi nay và trong giờ lâm tử. Amen. Tôi tin kính Đức Chúa Trời là Cha phép tác vô cùng dựng nên trời đất. Tôi tin kính Đức Chúa Giêsu Kitô là con một Đức Chúa Cha, cùng là Chúa chúng tôi bởi phép Đức Chúa Thánh Thần mà người xuống thai sinh bởi bà Maria đồng trinh, chịu nạn đời quan phong Siêu Phi La Tô, chịu đóng đanh trên cây thánh giá, chết mà tán sang xuống một tổ tâm. Ngày thứ ba mới trong kẻ chết mà sống lại, lên trời ngược lên hiếu Đức Chúa Cha phép tác vô cùng. Ngày sau bởi trời lại xuống phán xét kẻ sống và kẻ chết. Tôi tin kính Đức Chúa Thánh Thần, tôi tin có Hội Thánh Hằng có ở khắp thế này, cả thánh thông công. Tôi tin phép tha tội, tôi tin xác loài người ngày sau sống lại, tôi tin hằng sống vậy. Amen. Xin cùng bà mà sách Chăn 61, con nay trở về. Con nay trở về, trở về cùng Chúa Chúa ơi. Sống, ai tin ta sẽ được sống muôn đời.
Dựa vào lời Chúa, chúng ta hãy xuất sẵn dâng lên Thiên Chúa những ước nguyện sau đây. Lạy Chúa, linh hồn Maria còn khi còn sống ở trần gian đã trung thành gắn bó với bạn mình trong tình yêu phục vụ. Nay Chúa đã gọi linh hồn Maria về cùng Chúa. Cô xin Chúa đồng lòng tha thứ cho kẻ đã qua đời và ân cần chăm sóc người còn lại, để mai ngày họ cùng nhau hưởng tình yêu bình cường của Chúa đến muôn đời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, Chúa chẳng để ai tin vào Chúa mà phải thất vọng. Linh hồn Maria khi còn sống đã tin tưởng vào Chúa, thì xin Chúa cho linh hồn này được thấy tôn nhau diệu hiện của Chúa trên quê thật là nước thiên đàng. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, linh hồn Maria khi sinh thời vì ban tính loài người mong giòn đã sai lỗi cách nào mất lòng Chúa, thì giờ đây xin Chúa xót thương mà tha thứ mọi lỗi lầm đã trót phạm, để linh hồn Maria được sớm hợp đoàn cùng chư thần thánh và những người Chúa chọn. Xin Chúa nhận lời chúng con. Lạy Chúa, xin nâng đầu hồi an những người thân thương của linh hồn Maria còn đang sống với chúng con đây, nhất là người bạn đường của linh hồn Maria đang yếu mòn vì thương nhớ linh hồn Maria trong cảnh đức gắn giữa đường. Xin cho mọi người vững tin vào Chúa và cuộc hội ngộ ngày mai với linh hồn Maria trên quê trời sẽ là động lực thúc đẩy mọi người vững tin, và mọi người vững tin với nỗi buồn hôm nay sẽ trở thành niềm vui bất diệt muôn đời. Xin Chúa nhận lời chúng con. Chúng ta cùng dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa là Cha đấng nhân từ, Chúa đã thương yêu chăm sóc linh hồn Maria khi còn sống. Nay Chúa đã cho linh hồn Maria về bên Chúa, thì xin cho linh hồn Maria muôn đời ca khen lòng thương hại hạ của Chúa trọn đời trên thiên cung nhà Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Lạy Chúa, con ở dưới vực sâu kêu lên Chúa, xin Chúa hãy thương nhắm lời con kêu khoan, hãy lắng nghe tiếng con cầu xin. Nếu Chúa chấp tôi nào ai đổi được, bởi Chúa hằng có lòng lành, cùng vì lời Chúa phán hứa, con đã trông cậy Chúa, linh hồn con cậy vì lời hứa ấy. Thì đã trông cậy Chúa, những kẻ làm dân nước Chúa trời, đêm ngày hãy trông cậy người cho nghiêm, vì người dân nhân lành hay thương vô cùng sẽ tha hết mọi tội lỗi, kẻ làm dân người thay thay. Lạy Chúa, xin ban cho linh hồn Maria được nghỉ ngơi đời đời và được sáng soi vô cùng. Lạy Chúa, xin cứu lấy linh hồn Maria cho khỏi tù ngục và được nghỉ yên. Amen. Một vị đại diện chân đến Thiên Chúa nên hương trầm, xin Chúa thứ tha mọi lỗi lầm cho linh hồn Maria. Lời con như trầm hương, bay lên tới thiên đường, bay lên tới thiên đường, cho ly linh thánh nhiệm màu, lên tới thiên đường nhiệm màu, kia thà như cánh hoa kêu sương, Chúa ơi.
thánh nhiệm màu lên tới thiên đường nhiệm màu thiên hà là chư cánh vàng kêu xương chúa ơi lòng con chân thành dân vinh quang chúa muôn vàng không gian lấy tơ vàng đầy cao siêu lễ tôn thờ con khấn xin người thương tình khấn cầu là chúa ấy dù thương ban muôn ông ơn chúng con trong cây đất thánh đức mẹ chúa trời xin chúa trời chớ bỏ lời chúng con nguyện trong cơn gian nan thiếu thốn đức nữ đồng chiên hiền vinh sáng thánh chúa chúng con cho khỏi mọi sự yêu thương lạy rất thánh trai tiền đức chúa Giêsu thương cho chúng con lạy trai tiền cực thánh cực chiến đức thánh đức bà Maria cầu cho chúng con thánh Giuse và thánh sạch đức bà Maria chọn đời đồng chiên cầu cho chúng con lạy cha thánh tử đạo Việt Nam cầu cho chúng con lạy ông thánh Gioan Baptista cầu cho chúng con Giêsu Maria Giuse con mến yêu xin cứu rỗi linh hồn Maria Giêsu Maria Giuse con mến yêu xin cứu rỗi linh hồn Maria Giêsu Maria Giuse con mến yêu cộng đồng mà sách trang 37 công lên cha mẹ nhớ chàng sông sâu thì cũng bao buồn cánh chim có tổ lớn khôn theo bầy nhầm lòng cô tâm tháng ngày người người ai ơi xin chớ quên công ơn hướng nuôi nay ta lớn cô đơn nhờ đâu công cha nghĩa mẹ tình sâu công ơn dưỡng nuôi con nào nên đám chi cho bằng ai ơi chớ quên cha mẹ đồng máu trong thân này nay xin Chúa Thank you.
cho chị kia chen vào một chút, cho chị mặc đen chen vào một chút xíu, đó rồi chị. Chị ở đen là chị nhìn